Warpath, vị tướng Cloud Booster có thực sự lật đổ meta tiêm kích. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh Shop Màn Thầu. Hôm nay mình không làm video highlight hay là combat kịch tính, mà chúng ta sẽ ngồi lại phân tích kỹ hơn về một cái tên đang được quan tâm rất nhiều trong đội hình tiêm kích, đó là Cloud Booster. Liệu Cloud Booster có thực sự mạnh như lời đồn? Có đáng để anh em đầu tư tài nguyên không? Và quan trọng nhất, khi kết hợp với tướng nào thì tối ưu sát thương nhất? Hôm nay mình đã test thực tế, có số liệu cụ thể và chúng ta sẽ cùng nhau phân tích. Nhìn lướt qua bộ kỹ năng của Cloud Buster thì tôi thấy rõ ràng là nó thuần sát thương luôn, đặc biệt là cái kỹ năng 1 nha. Nó tăng thẳng 20% tỷ lệ chí mạng đúng không? Đúng rồi, tăng 20% và còn giáng đòn định kỳ mỗi 4 giây nữa. Xong rồi nó lại đi kèm với kỹ năng 4 là trừ kháng mục tiêu. Trừ liên tục luôn á. Chuẩn, cứ gây sát thương kỹ năng là trừ, mà lại còn cộng dồn tới 10 lần. Cái điểm ăn tiền nhất chính là cái cộng dồn 10 lần đó. Nó tạo ra một cái hiệu ứng kiểu như là lăn cầu tuyết vậy. Càng đánh lâu thì địch càng mỏng giáp. Và lúc đó thì kỹ năng 1 bắt đầu nổ chí mạng âm âm. Chính xác, nhưng mà lý thuyết thì hay đấy. Còn thực tế trong bài test của Shop Màn Thầu thì sao? Để tôi tóm tắt bối cảnh bài test cho mọi người dễ hình dung nhé. Shop Màn Thầu họ cho các cặp tướng thi đếm thời gian hạ gục cùng một mục tiêu chung. Mục tiêu ở đây là cặp mũi tên và cáo bạc đúng không? Đúng rồi, mọi điều kiện trang bị đều được giữ nguyên để đảm bảo công bằng. Cặp 1 Cloud Booster hắc sắc, damage ổn định nhưng chưa thực sự bùng nổ. Có cảm giác thiếu một chút gì đó về burst. Cặp 2 Cloud Booster nài ngựa, thời gian 55 giây, nhanh hơn 4 giây, sự phối hợp bắt đầu có hiệu quả hơn. Cặp 3 Cloud Booster cánh kiếm, 53 giây. Combo này khá là cân bằng giữa duy trì damage và dồn sát thương.
Cặp 4 hắc sắc nải ngựa 1 phút 25 giây. Đây là điều khiến mình bất ngờ nhất. Ngày xưa đây từng là cặp đôi bá chủ bầu trời, nhưng ở meta hiện tại với điều kiện test hôm nay lại cho kết quả chậm nhất. Sự chênh lệch khá lớn. Break a leg. Cặp 5 Dạ Ưng Cánh Kiếm 56 giây. Mức sát thương trung bình khá là không nổi bật nhưng cũng không yếu. On my way. Stick around. Let's land this sucker. This is impossible! Mayday! Mayday! Hitting home. Cặp 6 Cloud Booster Dạ Ưng 41 giây. Và đây mới là điều đáng nói. 41 giây nhanh hơn toàn bộ các cặp còn lại. Sự khác biệt không chỉ 1 đến 2 giờ mà là hơn 10 giây so với nhóm trên. Đây là một khoảng cách rất lớn trong bài test damage ngắn hạn.
break a leg. Và kết quả thì thực sự là khá sốc. Sốc ở chỗ những cái đội hình từng làm mưa làm gió một thời nay lại tỏ ra quá đuối. Ví dụ điển hình nhất là cặp bá chủ cũ hắc sắc và nài ngựa. Chị đoán xem họ mất bao lâu? Chắc cũng phải chầy chật lắm. Lên đến tận 1 phút 25 giây mới hạ được mục tiêu. 1 phút 25 giây ạ? Vậy là quá lâu cho một trận không chiến rồi. Thực sự thì vòng xoay meta đã đào thải cặp đôi này. Việc cứ cố bám víu vào đội hình cũ bây giờ rõ ràng là một sự lãng phí tài nguyên cực lớn. Hoàn toàn đồng ý. Nếu 1 phút 25 giây là minh chứng cho sự lỗi thời, thì ở chiều ngược lại, chúng ta có một kỷ lục mới. Kỷ lục này định hình lại luôn cách chơi tiêm kích hiện đại. Và quán quân không ai khác chính là sự kết hợp giữa Cloudbuster và Dạ Ưng. Áp đảo hoàn toàn luôn. Họ kết liễu mục tiêu chỉ trong vỏn vẹn 41 giây. Tức là thời gian bị rút ngắn đi hơn một nửa. Đúng vậy, nhanh hơn phân nửa so với cái đội hình bét bảng kia. Sự chênh lệch khủng khiếp này nó đến từ việc hai bộ kỹ năng bù chữa và cộng hưởng cho nhau quá hoàn hảo. Dạ Ưng vốn dĩ đã là một tướng dồn sát thương chớp nhoáng cực kỳ mạnh rồi. Chuẩn. Và khi đi cùng Cloudbuster thì vai trò của Cloudbuster là liên tục bào mòn sức chịu đựng của mục tiêu bằng 10 cái cộng dồn trừ kháng đó. Cứ thế trừ cho đến khi chạm đáy. Đúng lúc lớp giáp mỏng nhất thì Dạ Ưng lại xả cái chuỗi sát thương dồn dập ra. Cộng thêm cái ngưỡng chí mạng đã được cường hóa từ trước nữa. Tạo ra một lượng sát thương khổng lồ mà đối phương không thể nào chống đỡ nổi. Căn chỉnh thời gian quá khớp luôn. Cho nên nhìn rộng ra thì những con số thực tế từ kênh shop màn thầu đã giúp anh em game thủ tiết kiệm được khá tiền bạc và thời gian cày cuốc. Rõ ràng là thay vì đầu tư dàn trải thì dốc tài nguyên vào Cloudbuster lúc này là một quyết định hoàn toàn xứng đáng. Vị tướng này hiện tại là quá toàn diện, cân tốt cả PvP lẫn các hoạt động săn boss luôn nhờ cái khả năng trừ kháng liên tục đó. Việc nắm bắt nhanh sự thay đổi meta này thực sự mang lại lợi thế rất lớn cho người chơi. Chắc chắn rồi. Nhưng mà cái sức mạnh hủy diệt này nó cũng gợi mở một cái vấn đề xa hơn mà tôi đang nghĩ tới. Vấn đề gì vậy? Anh cứ nghĩ xem, khi mà hỏa lực trên bầu trời bị đẩy lên một cái mức cực đoan như thế này, một chuỗi dồn sát thương kết liễu địch thủ chỉ trong 41 giây. Quá nhanh. Thì liệu sắp tới trong các bản cập nhật tương lai, trò chơi có bắt buộc phải tung ra một hệ thống phòng không hoàn toàn mới không? Hoặc ít nhất là những cơ chế sinh tồn chuyên biệt chỉ để khắc chế lại cái sức mạnh quá áp đảo của Cloudbuster. Mọi người thử suy nghĩ về viễn cảnh đó xem sao. Đó là toàn bộ bài test và phân tích của mình về Cloudbuster ở thời điểm hiện tại. Anh em nghĩ sao? Có cặp đôi nào mình chưa thử mà anh em muốn mình test tiếp không? Liệu meta tiêm kích sắp tới có thay đổi hoàn toàn? Hãy để lại bình luận bên dưới để mình biết ý kiến của anh em nhé. Nếu thấy nội dung hữu ích, đừng quên đăng ký kênh shop màn thầu để ủng hộ mình và theo dõi những bài phân tích Warpath chuyên sâu hơn trong thời gian tới.